Shopee một mặt bạc một mặt keo Remark với một mặt bạc giúp tăng khả năng cách nhiệt vượt trội và một mặt keo rất tiện lợi, dễ dàng thi công dán vào những nơi cần cách nhiệt, cách âm và chống ẩm với quy trình bồi keo hiện đại, giúp lớp keo được tráng đều toàn bộ mặt xốp, có độ kết dính cực kỳ cao. Cuộn xốp bên em đang có khổ 1 mét và sẵn rất nhiều độ dày tùy thuộc vào nhu cầu của khách hàng. Ngoài ra bên em còn loại xốp P không tráng keo có kích thước tương tự phục vụ mọi nhu cầu của khách hàng từ cách âm cách nhiệt, chống ẩm chống xốc hàng hóa. Ngoài ra có thể cắt làm thành chiếu ngủ văn phòng tính ứng dụng cực kỳ cao. Liên hệ để em được tư vấn và báo giá. Hotline 0938 993 665.